Anh ơi, ơi em đã thấy có một bạn đang hỏi là muốn tìm kiếm một cái trung tâm sửa chữa laptop uy tín ở Hà Nội thì không biết là cần có những cái tiêu chí về anh. Mình thấy là có 8 yếu tố. Điều đầu tiên đó là cái trung tâm đó phải chuyên làm về laptop đã. Yếu tố thứ hai thì em nên xem là địa chỉ đó, cái lượng review là bao nhiêu chấm. Yếu tố thứ ba, ở những cái nơi mà em định đến đó, em xem nó có nhiều địa chỉ và nhiều cửa hàng. Yếu tố thứ tư là khi mà em đến á, thì em thấy là ở đây có đội ngũ kỹ thuật rất là hùng hậu. Thứ năm là phải được minh bạch, được ngồi xem. Cái thứ sáu là rất là quan trọng, chúng ta phải xem là cái đó có bảo hành không và ở đó có được báo giá trước khi sửa không. Thì cái thứ bảy á, khi mà các bạn vào một trung tâm mà cảm thấy là ở đó có treo số điện thoại, cam kết đảm bảo quyền lợi khách hàng, thì đấy là nơi biết lắng nghe. Tiêu chí cuối cùng là em phải xem là cái nơi mà em định đến sửa chữa đó nó có thâm niên không. Đó, thì chúng ta có 8 yếu tố, đúng chưa? Chúc các bạn có những chọn lựa đúng đắn dựa trên 8 yếu tố mình vừa chia sẻ.